Xin visa Việt Nam cho người Ấn Độ, hướng dẫn chi tiết 2025. Người Ấn Độ đến Việt Nam thì có cần phải xin visa? Quy trình xin visa như thế nào? Và quy định visa năm 2025 có gì mới hay không? Xin chào các bạn, mình là Ngân Tân Văn Lan. Chào mừng các bạn đã đến với kênh YouTube của Tân Văn Lan Visa Travel. Tiếp tục quay lại với series Visa Việt Nam cho các nước, thì hôm nay hãy cùng Ngân tìm hiểu visa Việt Nam cho người Ấn Độ nha. Trong năm vừa rồi thì lượng khách Ấn Độ đến Việt Nam tăng mạnh với sự kiện nổi bật hồi tháng 8 năm 2024. Có đến 4.500 khách Ấn Độ đã đến du lịch tại Hà Nội, tham quan và giao lưu văn hóa, tạo nên cột mốc ấn tượng với du lịch Việt Nam. Không chỉ đến Việt Nam du lịch mà người Ấn Độ còn đến Việt Nam đầu tư, công tác, thăm thân hoặc định cư lâu dài. Vậy phải làm sao để xin visa Việt Nam nhanh, đúng cách? Hãy cùng mình tìm hiểu cụ thể trong video ngày hôm nay nha. Phần 1. Người Ấn Độ có cần visa để đến Việt Nam không? Đầu tiên thì mình sẽ giải đáp câu hỏi thắc mắc của rất nhiều bạn. Đó là người Ấn Độ khi đến Việt Nam thì có cần phải xin visa không? Thì câu trả lời sẽ là có. Người Ấn Độ sẽ phải xin visa khi đến Việt Nam trong mọi trường hợp đều cần visa, không giống như những quốc tịch Hàn, Nhật, Ý, Nga lại được miễn thị thực 5 năm 45 ngày. Bởi vì Ấn Độ không nằm trong danh sách được miễn thị thực của Việt Nam. Nhưng mà có một tin vui nhỏ nè, nếu bạn là người Ấn Độ chỉ muốn đến đảo Phú Quốc, bạn có thể được miễn visa 30 ngày. Với điều kiện là bạn bay thẳng từ Ấn Độ đến Phú Quốc và từ Phú Quốc về lại nước ngoài và không vào khu vực đất liền Việt Nam. Đây là một chính sách đặc biệt áp dụng cho tất cả các khách quốc tế, rất hữu ích cho người Ấn Độ khi muốn đến khám phá hòn đảo xinh đẹp này mà không cần phải xin visa trước. Còn nếu bạn muốn vào khu vực đất liền như Sài Gòn, Hà Nội, Đà Nẵng thì visa là bắt buộc, bất kể là đi du lịch, thăm thân, công tác. Nhưng đừng lo, thủ tục không quá phức tạp đâu, và mình sẽ hướng dẫn chi tiết ở phần sau nhé. Quan trọng là bạn cần xác định rõ mục đích của chuyến đi và thời gian ở lại để chọn loại visa phù hợp. Phần 2. Các loại visa Việt Nam cho người Ấn Độ. Nếu bạn cần xin visa vào Việt Nam thì đầu tiên bạn sẽ cần chọn loại visa phù hợp. Việt Nam có rất nhiều loại visa. Tùy thuộc vào mục đích chuyến đi thì mình sẽ liệt kê một số loại visa mà người Ấn Độ thường hay xin nhất nha. 1. Công văn nhập cảnh với các loại phổ biến sau. Visa du lịch ký hiệu là DL nếu bạn muốn khám phá Vịnh Hạ Long, phố cổ Hội An hay chợ nổi Cái Răng thì visa du lịch là lựa chọn số 1. Thời hạn thường là từ 15 cho đến 30 ngày, nhập cảnh một lần vào Việt Nam. Visa thăm thân ký hiệu là TT dành cho các bạn có người thân ở Việt Nam như bố mẹ, vợ chồng. Loại này có thể kéo dài đến 1 năm và nếu cần ở lâu hơn, bạn có thể gia hạn thêm. Visa làm việc ký hiệu là LD. Nếu bạn sang Việt Nam để làm việc cho công ty hay dự án nào đó thì cần visa làm việc. Loại này yêu cầu thêm giấy phép lao động nên thủ tục hơi phức tạp hơn một chút nhưng rất hữu ích nếu bạn có kế hoạch ở lâu dài tại Việt Nam. 2. Xin thị thực điện tử e-visa. Đây là loại visa tiện lợi và nhanh nhất, thời gian được lưu trú lên đến 90 ngày, nhập cảnh một lần hoặc nhiều lần. Người Ấn Độ thường chọn loại này rất là nhiều bởi vì thủ tục nhanh gọn, không cần đến đại sứ quán. Ngoài ra, du học hay làm các việc riêng khác, quan trọng là bạn sẽ xác định được mục đích của chuyến đi và chọn loại visa phù hợp nhất. Phần 3. Hướng dẫn xin visa Việt Nam chi tiết. Bây giờ vào phần chính nè, làm sao để có thể xin visa Việt Nam cho người Ấn Độ? Mình sẽ chia sẻ 2 cách phổ biến nhất, dễ làm và hiệu quả nhất. Cách 1. Xin thị thực điện tử e-visa. Đây là cách mình khuyên các bạn nên thử vì nó nhanh chóng, tiện lợi và dễ xin cho người nước ngoài. Từ năm 2023 thì Việt Nam đã nâng cấp hệ thống xin e-visa Việt Nam và người Ấn Độ có thể xin visa online mà không cần đến đại sứ quán hay lãnh sự quán. Đến ngày 11 tháng 11 năm 2024 thì Cục Quản lý xuất nhập cảnh đã ra mắt cổng thông tin điện tử mới tại evisa.gov.vn hoặc thị thực điện tử.gov.vn. Trang web này được cải tiến, dễ dùng hơn, có cả phần song ngữ tiếng Anh lẫn tiếng Việt để giải đáp thắc mắc. Các bước xin e-visa như sau. Bước 1. Truy cập trang web chính thức. Vào evisa.gov.vn, nhớ kiểm tra đường dẫn, cẩn thận để tránh các trang giả mạo nha. Bước 2. Điền thông tin. Bạn cần nhập đầy đủ họ tên, ngày sinh, số hộ chiếu, ngày dự kiến nhập cảnh, cửa khẩu nhập cảnh như sân bay Nội Bài, Tân Sơn Nhất. Sau đó, tải ảnh chân dung và ảnh trang thông tin hộ chiếu. Nhớ dùng file đúng chuẩn nhé. Bước 3. Thanh toán phí.
Phí e-visa hiện tại là 25 đô cho nhập cảnh một lần, 50 đô cho nhập cảnh nhiều lần. Thanh toán bằng thẻ Visa, Mastercard hay bất kỳ thẻ quốc tế nào bạn có. Bước 4. Nhận e-visa. Sau từ 3 cho đến 5 ngày làm việc, e-visa sẽ được gửi qua email. Bạn in bản này mang theo khi nhập cảnh là xong. E-visa có thời hạn là 90 ngày, rất phù hợp để đi du lịch, công tác hoặc là thăm người thân. Nhưng lưu ý nha, e-visa hiện nay chỉ dùng được ở cửa khẩu được chỉ định như sân bay, cảng biển. Danh sách cửa khẩu cụ thể ở đây. Cách 2. Xin công văn nhập cảnh. Để có thể xin công văn nhập cảnh, bạn cần có tổ chức hoặc cá nhân tại Việt Nam đứng ra bảo lãnh. Ví dụ như công ty, người thân. Người bảo lãnh sẽ nộp hồ sơ tại Cổng Dịch vụ Công Bộ Công an. Sau khi công văn được duyệt, bạn có thể nhận visa tại sân bay sau khi đến Việt Nam, visa on arrival, hoặc đến Đại sứ quán Việt Nam ở Ấn Độ để lấy visa trước, sau đó bay đến Việt Nam. Loại giấy tờ này linh hoạt hơn nếu bạn muốn đến Việt Nam hơn 90 ngày, hoặc mục đích của bạn đến Việt Nam không nằm trong danh sách của e-visa, thì công văn nhập cảnh là lựa chọn tốt nhất. Muốn biết thêm chi tiết thì bạn hãy xem video này nhé! Phần 4. Lưu ý xin visa Việt Nam cho người Ấn Độ. Có một vài lưu ý quan trọng để bạn có thể xin visa Việt Nam suôn sẻ hơn. 1. Kiểm tra thông tin trên visa. Khi nhận được e-visa hoặc là visa dán, người Ấn Độ cần kiểm tra thông tin kỹ như tên, thông tin số hộ chiếu, ngày nhập cảnh, ngày hết hạn. Nếu có sai sót thì cần liên hệ ngay cho đơn vị cấp visa để có thể điều chỉnh, tránh bị từ chối nhập cảnh. 2. Thời hạn visa và quy định gia hạn. Với e-visa thì bạn không thể gia hạn ở trong nước. Nếu bạn muốn ở lại lâu hơn thì bạn cần phải xuất cảnh sang một nước khác rồi xin được visa mới quay lại Việt Nam. Bạn có thể thực hiện hình thức visa link, tức là xuất cảnh sang một nước gần Việt Nam, ví dụ như là Lào, Campuchia hoặc là Thái Lan, rồi xin e-visa mới để quay trở lại Việt Nam. Còn visa dán do đại sứ quán, lãnh sự quán cấp thì bạn có thể gia hạn tùy vào mục đích chọn để nhập cảnh. Tuy nhiên, bạn cần nộp hồ sơ sớm để gia hạn visa, tránh trường hợp nộp hồ sơ cận ngày hết hạn thì sẽ không kịp thời gian để xử lý. Bạn có thể tìm hiểu về gia hạn visa tại các video này nhé. Nhận visa tại sân bay sau khi có công văn nhập cảnh. Nếu người Ấn Độ sử dụng công văn nhập cảnh để dán visa tại sân bay thì cần đem theo bản in công văn nhập cảnh, hộ chiếu và lệ phí đóng visa theo quy định. Chỉ một số sân bay quốc tế tại Việt Nam cung cấp visa on arrival như Nội Bài, Tân Sơn Nhất, Đà Nẵng. 4. Quy định lưu trú và xuất cảnh đúng hạn. Nếu quá hạn visa hoặc ở lại Việt Nam quá thời gian quy định, người Ấn có thể bị phạt hành chính, gặp khó khăn khi xin visa cho lần sau, hoặc thậm chí bị cấm nhập cảnh trong tương lai. Trước khi visa hết hạn thì bạn nên kiểm tra kỹ thời hạn của visa để tránh vi phạm luật xuất nhập cảnh. 5. Xin visa dài hạn, lao động, đầu tư thì tạm trú. Người Ấn Độ nếu có kế hoạch làm việc, đầu tư hoặc sinh sống lâu dài tại Việt Nam nên xin visa phù hợp ngay từ lần đầu khi nhập cảnh, thay vì nhập cảnh bằng e-visa sau đó chuyển đổi từ e-visa sang thị thực lâu dài, vì quá trình này có thể gặp nhiều hạn chế. 6. Các vấn đề khác khi nhập cảnh. Người Ấn Độ cần mang theo các giấy tờ khác khi nhập cảnh như vé máy bay khứ hồi, xác nhận đặt phòng khách sạn, thư mời từ phía Việt Nam nếu có. Tránh mang theo những vật dụng bị cấm hoặc số tiền vượt quá mức quy định không khai báo để tránh rắc rối với hải quan. Vậy là mình vừa chia sẻ xong tất tần tật cách để xin visa Việt Nam cho người Ấn Độ, từ các loại visa đến quy trình, hồ sơ chi tiết. Hy vọng video này sẽ giúp các bạn có đủ thông tin để xin visa Việt Nam cho người Ấn Độ dễ dàng hơn. Nếu bạn có thắc mắc, cần tư vấn visa Việt Nam cho người Ấn Độ, hoặc nếu bạn là đại lý đang cần tìm một đối tác uy tín để đồng hành, hãy liên hệ ngay với Tân Văn Lan. Chúng tôi sẵn sàng hỗ trợ bạn giải pháp xin visa Việt Nam nhanh chóng, chuyên nghiệp và hiệu quả. Cảm ơn mọi người đã xem hết video. Hẹn gặp lại mọi người ở những video tiếp theo nha.